Săn gấu xám là một hành động vừa kích thích vừa cực kỳ nguy hiểm, chỉ cần một giây lơ là có thể mất mạng tại chỗ. Thế nhưng nó vẫn luôn hấp dẫn vô số thợ săn lao vào như thiêu thân. Steven là một trong số đó. Anh thậm chí còn khao khát được đối mặt trực diện với gấu xám để cảm nhận sức mạnh khủng khiếp của sinh vật khổng lồ này. Nơi đây là dãy núi Rocky thuộc tỉnh British Columbia, một vùng đất vẫn giữ được hệ sinh thái nguyên sơ, nơi sinh sống của vô số loài động vật hoang dã, bao gồm cả gấu đen và gấu xám. Đây là lần đầu tiên Steven đặt chân đến khu vực này. Người đồng hành cùng anh là Ryan, bạn thân lâu năm. Ryan cũng là một tay săn bắn cuồng nhiệt, đồng thời là hướng dẫn viên có giấy phép săn hợp pháp. Hai người vừa hái quả dại ven đường ăn tạm, vừa men theo sườn núi tiến lên. Sau khi leo lên khoảng 1000 feet, họ bất ngờ phát hiện một con gấu xám khổng lồ. Quan sát qua ống nhòm, họ nhận ra bên cạnh nó còn có mấy con gấu con. Steven có một cảm giác rất đặc biệt, được quan sát gấu xám ở cự ly gần là một trải nghiệm cực kỳ hiếm hoi. Chắc chắn đây là một con gấu mẹ, bởi nếu là gấu đực, nó đã giết chết cả 3 con gấu con kia. Vì nguyên tắc bảo tồn, mục tiêu của Steven là một con gấu đực trưởng thành. Vì vậy sau khi quan sát một lúc, hai người quyết định rời đi, tiếp tục tìm kiếm những con gấu xám khác. Nhưng rất nhanh họ lại phát hiện thêm một con gấu, lần này là một con gấu đen. Nhưng tình cảnh của nó vô cùng nguy hiểm, nó đã lạc vào lãnh địa của gấu xám, và con gấu mẹ kia đang tức giận lao thẳng tới. Hai người vừa hồi hộp vừa phấn khích theo dõi cảnh tượng này, nhưng rồi họ nhận ra ở phía xa còn xuất hiện thêm một con gấu xám khác. Lúc này cả hai bắt đầu không thể ngồi yên, bởi đoàn của họ còn có một nhà sản xuất tên John đang ở cách họ khoảng 300 rat. Tình hình rõ ràng không hề khả quan. John hoàn toàn không hay biết, rất có thể sẽ vô tình tiến thẳng vào tâm điểm xung đột. Hai người lập tức tìm kiếm, nhưng lại không thấy bóng dáng anh ta đâu. Không ngờ lại chạm trán trực diện với gấu mẹ. Họ hét lớn, cố gắng xua đuổi con gấu, nhưng bản năng bảo vệ con non trỗi dậy, con gấu mẹ ngược lại lao thẳng tới đầy hung hãn. Cả hai buộc phải liên tục nổ súng, hy vọng tiếng súng có thể khiến nó chùn bước. May mắn thay, cách này đã phát huy tác dụng. Thấy gấu mẹ bắt đầu rút lui, hai người lập tức di chuyển khỏi vị trí nguy hiểm. Tiếng súng cũng khiến John nhận ra có chuyện bất thường. Họ lao hết tốc lực về phía vị trí của John, cuối cùng cũng hội quân an toàn với người anh em. Chỉ đến lúc này, cả ba mới tạm thời trấn tĩnh lại được. Sáng sớm hôm sau, họ chui ra khỏi lều trại và chính thức bắt đầu cuộc săn mới. Không lâu sau, họ lại phát hiện một con gấu xám, nhưng có vẻ nó vẫn chưa hoàn toàn trưởng thành. Đầu hẹp, nhỏ và tai nhô cao. Đó là dấu hiệu nhận biết gấu xám chưa trưởng thành. Con gấu đực trưởng thành sẽ có bờ vai rộng và chiếc cổ dày, dài hơn. Hai người men theo sống núi, từ trên cao quan sát toàn bộ thung lũng. Rất nhanh, Ryan phát hiện dấu hiệu chuyển động, nhưng sau khi quan sát kỹ, đó lại là một con gấu mẹ. Thế là cả hai tiếp tục tiến sâu hơn để tìm mục tiêu khác. Khu vực này có rất nhiều gấu xám xuất hiện, nhưng trớ trêu thay, không con nào là gấu đực trưởng thành, toàn là gấu mẹ và gấu con. Nhìn chúng nô đùa, đánh nhau, vừa sinh động vừa khiến người ta nửa vui nửa sợ. Thực ra họ cũng từng gặp gấu đực, nhưng đó lại là một con gấu đen. Dù bộ lông cũng bóng mượt, khỏe mạnh, nhưng mục tiêu chuyến đi là gấu xám. Thế nên con gấu đen ấy may mắn thoát chết. Cả hai đành tay trắng quay về. Thế nhưng vừa về tới khu vực cắm trại, họ lại nhìn thấy gần đó một con gấu đen khổng lồ. Dù không đúng mục tiêu ban đầu, nhưng món quà tự tìm đến thì không có lý do để bỏ qua. Steven bắt đầu ngắm bắn. Con gấu đen vẫn chưa hề nhận ra mối nguy hiểm. Ngay khoảnh khắc tiếp theo, tiếng súng xé toạc sự yên tĩnh. Con gấu đen gục xuống tại chỗ và lăn dài xuống sườn núi, và tốc độ lăn của nó ngày càng nhanh hơn. Cả hai dán chặt ánh mắt vào mục tiêu để xác định chính xác vị trí cuối cùng. Chờ đợi trong chốc lát, họ bắt đầu tiến lên tìm kiếm con mồi. Cả hai tách ra hành động. Cuối cùng Ryan là người phát hiện ra gấu đen, nhưng con gấu vẫn chưa hoàn toàn tắt thở. Steven buộc phải bắn thêm một phát kết liễu, chấm dứt hoàn toàn sinh mạng của nó. Chẳng mấy chốc, màn đêm buông xuống. Hai người bật đèn đội đầu, bắt đầu xử lý xác gấu. Khi rạch bụng con gấu, họ ngửi thấy mùi việt quất rất rõ. Điều đó cho thấy thức ăn chính của nó là các loại quả rừng. Sau một ngày dài kiệt sức, cả hai đã gần như cạn năng lượng. Vì vậy sau khi loại bỏ nội tạng, họ quyết định để hôm sau mới xử lý tiếp. Sáng sớm hôm sau, họ lập tức quay lại hiện trường. Nhưng điều lo lắng nhất rốt cuộc cũng xảy ra. Một con gấu xám đang nằm ăn đống nội tạng. Đó là một con gấu mẹ. Hai người lớn tiếng hét lên, cố gắng xua đuổi con gấu đi, nhưng hành động này lại khơi dậy sự tò mò của nó. Con gấu thậm chí còn tiến thẳng về phía hai người. Trong tình thế bất đắc dĩ, Steven chỉ còn cách nổ súng để hù dọa. Nhưng con gấu này lại tỏ ra cực kỳ lì lợm đối mặt với tiếng súng mà gần như không phản ứng. Có lẽ trước đây nó chưa từng chạm trán thợ săn. May mắn là cuối cùng nó vẫn lững thững bỏ đi. Lúc này hai người mới dám tiến lại gần, thu hồi con gấu đen săn được ngày hôm qua. May mắn là nó chưa bị gấu xám ăn mất. Cả hai phân loại, đóng gói thịt gấu, rồi mang toàn bộ về trại. Sau khi treo thịt lên cây an toàn, họ lại tiếp tục lên đường. Mục tiêu lần này vẫn là một con gấu xám. Cả hai băng rừng, vượt núi lên tới vùng cao. Chưa kịp ngồi nghỉ bao lâu, họ đã nhìn thấy một con gấu xám khác, nhưng bộ lông của nó trông khá lạ, trông giống như một con gấu bị bạch tạng. Hai người quyết định tìm mục tiêu khác an toàn hơn. Sau một hồi tìm kiếm, họ lại phát hiện thêm một con gấu xám nữa, và đối phương lại đúng là một con gấu đực trưởng thành. Hai người lập tức tăng tốc đuổi theo. Nhưng con gấu xám cũng đang di chuyển không ngừng. Việc có bắt kịp hay không hoàn toàn phụ thuộc vào vận may, và rõ ràng may mắn không đứng về phía họ. Cuối cùng,
cả hai vẫn để mất dấu mục tiêu. Lúc này ánh sáng ban ngày đã không còn nhiều, vì vậy họ buộc phải quay về trại và tận hưởng một bữa ăn thịnh soạn giữa rừng. Họ chọn những phần mỡ béo nhất, cắt nhỏ rồi đun nóng để nấu thành mỡ. Sau đó lấy phần thịt thăn gấu xen lẫn nạc và mỡ, cho trực tiếp vào chảo mỡ đang sôi. Chỉ chờ trong chốc lát, thịt đã chín hoàn hảo. Cả hai bắt đầu thưởng thức. Hương vị thực sự quá tuyệt vời, vừa béo, vừa dai, lại dư vị trong miệng thoang thoảng mùi Việt quất rừng. Dù chuyến đi này chưa hạ được gấu xám, nhưng săn được một con gấu đen cũng đủ để nói là không uổng công. Vậy thế nào mới gọi là tuyệt vọng? Là khi thợ săn áp sát một con nai sừng tấm bị thương, thì khẩu súng trường đột ngột trục trặc, khoảnh khắc bị con nai khổng lồ quay lại truy đuổi. Steven cảm thấy nỗi sợ tràn ngập toàn thân. Phân cảnh nghẹt thở này xảy ra tại khu vực trung tâm của tỉnh British Columbia, Canada. Steven là một thợ săn chuyên nghiệp, đồng thời cũng là một tín đồ ẩm thực rừng. Lần này anh cùng người bạn thân Ryan hợp tác, tiến vào vùng đầm lầy rậm rạp hoang vu để truy tìm dấu vết của nai sừng tấm. Thời điểm này đang là mùa giao phối của chúng. Những con nai đực sẽ lang thang khắp nơi tìm bạn tình. Và Ryan thì rất giỏi giả tiếng gọi, anh có thể mô phỏng tiếng kêu của nai cái. Điều này mang lại lợi thế cực lớn cho cuộc săn. Hai người xuôi theo dòng nước, gặp núi thì mở đường, gặp suối thì bắc cầu. Sau khi vượt qua hết khó khăn này đến khó khăn khác, cuối cùng họ cũng đặt chân tới khu vực mục tiêu. Ven bờ không chỉ có dấu vết của con mồi, mà còn xuất hiện cả dấu chân gấu xám. Mọi thứ đều cho thấy đây là vùng đất hoang dã thực sự. Nhưng trước khi chính thức bước vào cuộc săn, Steven còn một việc cực kỳ quan trọng phải làm. Con sông này là nơi sinh sống của một loài cá lớn hiếm gặp. Đây là loài cá mà Steven chưa từng câu được trong đời. Vì vậy anh muốn hoàn thành một ước mơ còn dang dở để không làm tổn thương những con cá lớn. Họ sử dụng lưỡi câu thẳng, không có ngạnh. Cả hai âm thầm so tài với nhau và Ryan tỏ ra nhỉnh hơn về kỹ năng câu cá. Anh là người đầu tiên kéo lên một con cá khổng lồ. Steven cũng không chịu kém cạnh, anh cũng thành công câu được một con cá tương tự. Sau khi chiêm ngưỡng xong, Steven thả nó trở lại dòng sông. Giờ thì họ có thể bước vào việc chính. Cả hai buộc thuyền vào bờ, rồi quyết định di chuyển bằng đường bộ. Phía trước là một khu đầm lầy đầy bùn nước, những con đập do hải ly tạo ra khiến mực nước ở đây dâng cao bất thường, cộng thêm cơn mưa lớn bất ngờ trút xuống, khiến chuyến đi trở nên vô cùng gian nan. Hai người vừa di chuyển vừa cảnh giác quan sát xung quanh. Steven bỗng nghe loáng thoáng một tiếng kêu trầm đục của nai sừng tấm đực từ xa vọng lại. Cả hai lập tức căng thẳng cao độ, thận trọng tiến về hướng phát ra âm thanh. Đồng thời Ryan bắt đầu trổ tài tuyệt kỹ, một tiếng gọi nai sừng tấm sống động như thật vang xa giữa khu rừng rậm rạp. Điều này chắc chắn sẽ thu hút con nai được chú ý. Sau vài câu trao đổi nhanh, họ lập tức lên kế hoạch. Ryan sẽ vừa rút dần khỏi khu vực, vừa liên tục giả tiếng nai cái, còn Steven sẽ ở lại vị trí ban đầu. Nếu kế hoạch thành công, anh sẽ đối mặt trực tiếp với con nai đực đang lao tới, một cuộc chạm trán ở cự ly cực gần để màn kịch thêm phần chân thực. Ryan vừa phát ra tiếng gọi, vừa cọ sát cành cây liên tục, giả lập cảnh một con nai cái đang bỏ chạy. Điều này sẽ khiến nai đực càng thêm nôn nóng và dần đánh mất sự cảnh giác vốn có. Đáng tiếc là gọi mãi vẫn không thấy bóng dáng con nai đâu. Vì vậy cả hai tiếp tục tiến sâu theo hướng âm thanh. Chỉ đi thêm được một đoạn ngắn, Steven bất ngờ ra hiệu dừng lại. Phía trước dường như có động tĩnh, trong bụi rậm vang lên tiếng bước chân của động vật. Cả hai nín thở, tập trung. Quả nhiên, một con nai sừng tấm bất ngờ xuất hiện. Steven chỉ kịp ngắm nhanh rồi lập tức bóp cò. Tiếng súng vang lên, con nai lao thẳng vào bụi rậm dày đặc. Steven tin chắc rằng viên đạn vừa rồi đã trúng đích. Ryan thì không khỏi kinh ngạc. Anh thậm chí còn chưa kịp nhìn rõ mục tiêu thì Steven đã nổ súng rồi. Sau khi trấn tĩnh lại, cả hai bắt đầu lần theo dấu vết con nai. Càng tiến sâu, Steven càng có linh cảm chẳng lành. Viên đạn vừa rồi nhắm thẳng vào tim. Theo lý thuyết, con nai đáng lẽ phải gục tại chỗ, nhưng dọc đường không hề thấy xác nó. Điều đó có nghĩa là anh đã bắn trượt chí mạng. Một con nai bị thương sẽ trở nên cực kỳ hung dữ. Vừa lúc cả hai định tách ra tìm kiếm, Steven bất ngờ nhìn thấy bóng dáng con nai. Anh lập tức bắn bồi thêm một phát. Sau khi lên đạn xong, Steven lập tức đuổi theo. Nhưng những bụi cây rậm rạp gần như che kín toàn bộ tầm nhìn, con nai lại biến mất không dấu vết. Trong bầu không khí căng thẳng tột độ ấy, Steven đã hành động quá vội vàng. Chỉ một giây lơ đãng, anh bất ngờ chạm mặt con nai ở cự ly cực gần. Con nai sừng tấm đứng bật dậy. Steven định bắn kết liễu nó, nhưng đúng khoảnh khắc sinh tử, khẩu súng bất ngờ bị kẹt, không thể khai hỏa, và con nai lập tức lao thẳng về phía anh. Steven hoảng loạn quay đầu bỏ chạy, chỉ ước gì mình có thể mọc thêm hai chân. May mắn thay con nai đã bị thương nặng nên Steven kịp kéo giãn khoảng cách. Ryan nắm bắt thời cơ và dứt khoát bóp cò. Lần này, con nai sừng tấm cuối cùng cũng gục ngã. Steven thở dốc từng hơi thật sâu, cố gắng trấn tĩnh lại cảm xúc hỗn loạn. Ryan không nhịn được bật cười trêu chọc. Anh nói mông Steven suýt nữa thì có thêm một cái lỗ. Sau vài câu đùa cho bớt, cả hai tiến lại kiểm tra con nai, xác nhận nó đã hoàn toàn ngừng thở. Đây là một con nai sừng tấm khổng lồ. Kích thước của nó tạo nên cảm giác choáng ngợp thực sự. Bầu trời bất ngờ vang lên một tiếng sấm lớn, một cơn mưa bão dữ dội sắp ập đến. Xem ra tối nay họ buộc phải cắm trại tại chỗ. Cả hai quay lại thuyền để lấy thêm đồ, vừa đi vừa đánh dấu đường. Chỉ trong chốc lát, mưa như chút nước đổ xuống, thậm chí còn kèm theo cả mưa đá. Đúng là vùng đất hoang dã khắc nghiệt, thời tiết thay đổi không thể lường trước. Đội mưa gió, cả hai quay lại hiện trường hạ gục con nai, nhanh chóng nhóm lên một đống lửa và bắt đầu công việc xẻ thịt. Đây là một quá trình vô cùng phức tạp. Trước tiên phải lột bỏ toàn bộ lớp da nai, sau đó tách thịt theo từng phần khác nhau,
rồi phân loại và đóng gói cẩn thận. Cuối cùng từng phần được vận chuyển ra bờ sông. Chờ đến khi trời sáng hôm sau, họ mới chuyển toàn bộ thịt lên thuyền và bắt đầu hành trình quay về. Hai người xuôi theo dòng nước, cuối cùng cũng trở lại điểm đỗ xe. Nhưng trước khi về nhà, họ còn một việc vô cùng quan trọng phải làm, đó là tận hưởng niềm vui từ ẩm thực hoang dã. Steven cắt ra một miếng thịt non để nướng sườn nai, rồi kéo ra một đoạn xương nai, ném thẳng vào than hồng đang rực lửa. Miếng thịt nai được sơ chế thêm lần nữa, anh rắc lên trên một chút muối, rồi đặt lên chảo gang nóng hổi. Lập tức vang lên tiếng xèo xèo đầy mê hoặc. Khi miếng sườn nai gần chín, họ lấy khúc xương lớn ra khỏi bếp than, dùng đá đập vỡ phần xương, đổ phần tủy xương nóng hổi lên miếng thịt nai, tủy xương tan chảy như bơ thượng hạng. Cả hai bắt đầu thưởng thức, hương vị ngon đến khó tin. Món ăn này dường như chỉ có ở chốn ở nhân gian hiếm khi được nếm thử. Ryan thú nhận rằng cả đời anh chưa từng ăn món nào ngon đến vậy. Điều đó khiến anh vô cùng xúc động. Một người đàn ông chỉ với một con nai đã thu về gần 300 kg thịt. Anh chọn phần thịt ngon nhất để làm bít tết, dưới thêm tủy xương từ xương đùi lên trên, và tận hưởng một bữa ăn trọn vẹn giữa. Người đàn ông ấy tên là Steven. Anh là một thợ săn toàn thời gian, đồng thời cũng là một người đam mê ẩm thực. Hôm nay Steven đến vùng núi phía tây nam bang Montana với mục tiêu săn một con nai sừng tấm. Trong nhận thức của anh, thịt nai sừng tấm là một trong những loại thịt ngon nhất thế giới, nhưng địa hình nơi đây vô cùng phức tạp, cộng thêm thời tiết lạnh giá khắc nghiệt, khiến việc săn nai sừng tấm trở nên vô cùng khó khăn. Và điều rắc rối nhất ở đây là không chỉ có mình Steven đi săn, anh buộc phải cạnh tranh với những thợ săn khác. May mắn là hôm nay vận may mỉm cười, vừa đặt chân đến khu vực săn, anh đã phát hiện vài con nai, trong đó có một con nai đực đã trưởng thành. Chúng đang di chuyển ở lưng chừng sườn núi. Steven lập tức chuẩn bị đầy đủ trang bị và xuất phát, nhưng trên đường đi, anh phát hiện một dấu hiệu không ổn. Trên nền tuyết xuất hiện 3 vệt dấu dày rất rõ ràng và mới. Điều đó chứng tỏ phía trước đã có 3 thợ săn khác đang truy đuổi đàn nai. Trong lúc di chuyển, Steven lấy ống nhòm ra quan sát, nhưng trong tầm nhìn chỉ còn lại 2 con nai cái. Con nai đực mà anh nhắm đến đã hoàn toàn biến mất. Steven không khỏi tiếc nuối và bực bội, nhưng thời tiết cũng không đứng về phía anh. Tuyết lớn bất ngờ đổ xuống dày đặc, tầm nhìn bị hạn chế nghiêm trọng. Steven buộc phải tiếp tục tiến lên, hy vọng có thể áp sát thêm một chút nữa, nhưng mọi tính toán của anh đều trở nên vô ích, bởi anh phát hiện phía đối diện có một thợ săn khác. Rất có thể chính người này đã làm con nai được hoảng sợ. Steven quyết định vòng lên phía trước, đón đầu, chờ người kia dồn đàn nai chạy về phía mình, và quyết định đó hoàn toàn chính xác. Chỉ ít phút sau khi vào vị trí, cả đàn nai đã lao ra khỏi khu rừng. Nhưng niềm vui chưa kịp trọn vẹn thì trong đàn chỉ có một con nai đực chưa trưởng thành. Theo quy định pháp luật địa phương, chỉ nai đực trưởng thành hoàn toàn mới được phép săn bắn. Trong khi đó trời đã bắt đầu tối dần, nhiệt độ cũng tụt xuống nhanh chóng. Steven đành bất lực kết thúc ngày săn hôm nay. Sáng sớm ngày hôm sau, anh quay trở lại nơi này thêm một lần tiếp tục cuộc săn còn dang dở của ngày hôm qua. Hôm nay Steven có cảm giác vận may đang xoay chuyển. Trên sống núi xuất hiện một con nai sừng tấm hợp pháp để săn. Steven quyết định vòng lên phía trước chờ sẵn, đó là tuyến đường con nai thường đi qua. Nhưng niềm vui của anh nhanh chóng vụt tắt, bởi hóa ra còn một thợ săn khác cũng nghĩ giống hệt như anh. Steven buộc phải hành động thật nhanh, và phía đối diện rõ ràng cũng đã phát hiện ra sự hiện diện của Steven. Cả hai đều giả vờ như chưa nhìn thấy con nai, hy vọng có thể đánh lạc hướng phán đoán của đối phương. Nhưng sau một hồi quan sát, Steven chắc chắn rằng mục tiêu của người thợ săn kia chính là con nai này. Anh không muốn xảy ra xung đột, nên đã chủ động rút lui. Sở dĩ Steven nhường bước dễ dàng như là vì anh còn biết một điểm săn dự phòng khác. Một người bạn đã từng kể cho anh nghe rằng địa hình nơi đó còn hiểm trở hơn nhiều. Nó được gọi là bàn chân gãy. Cái tên này xuất phát từ việc nai sừng tấm đôi khi trượt ngã từ lối mòn trên núi. Steven phải mất rất nhiều công sức mới có thể tiếp cận được khu vực này, và sự nỗ lực của anh cuối cùng cũng được đền đáp. Vừa giơ ống nhòm lên, anh đã nhìn thấy cả một đàn nai, nhưng sau khi quan sát kỹ, Steven khẽ cau mày, bởi toàn bộ đều là nai cái và nai con, không hề có nai được trưởng thành. Steven cứ thế ngồi phục kích suốt nhiều giờ liền. Nhìn thấy rất nhiều con nai đi qua, nhưng ngoài một con nai được chưa đủ tuổi, anh vẫn chưa thấy mục tiêu hợp lệ nào. Ngồi bất động hàng giờ liền, khiến cơ thể anh ngày càng lạnh giá, và hạ thân nhiệt mới chính là sát thủ thầm lặng của núi rừng. Steven buộc phải nhóm một đống lửa để sưởi ấm cơ thể trước đã, đồng thời sắp xếp lại suy nghĩ và cân nhắc kỹ lưỡng kế hoạch tiếp theo. Cách đây khoảng 3 dặm, phía bên kia thung lũng, Steven muốn kiểm tra xem nơi đó có gì, và đúng lúc đó, trong tầm mắt anh xuất hiện 2 con nai đực. Điều này lại khiến Steven rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. Nếu anh truy đuổi 2 con nai kia, rất có thể sẽ không kịp kết thúc cuộc săn trước khi trời tối. Nhưng đồng thời, Steven vẫn canh cánh vị trí hiện tại. Lỡ như một con nai đực trưởng thành xuất hiện, anh sẽ bỏ lỡ cơ hội một cách đáng tiếc. Đi hay ở trở thành một quyết định vô cùng khó khăn. Sau vài phút suy tính, Steven quyết định ở lại vị trí hiện tại. Nếu hôm nay thất bại, ngày mai anh sẽ sang phía đối diện thung lũng, và kết quả cũng không ngoài dự đoán. Anh vẫn không chờ được nai đực xuất hiện. Sáng sớm hôm sau, khi trời còn mờ sáng, Steven đã lên đường. Hôm nay anh sẽ đến khu vực nơi hôm qua phát hiện 2 con nai đực. Khi trời sáng hẳn, Steven cũng đã tới nơi. Trên tuyết là những dấu chân nai chồng chéo hỗn loạn. Anh leo lên một điểm cao và lặng lẽ chờ đợi. Trong vài giờ tiếp theo, trái tim Steven dần chĩu xuống.
bởi anh không hề thấy bóng dáng nai được trưởng thành. Sự hối tiếc bắt đầu len lỏi. Giá như hôm qua anh quyết đoán đuổi theo hai con nai kia, nhưng săn bắn là như vậy, chỉ cần bỏ lỡ khoảnh khắc then chốt, thất bại gần như là điều không tránh khỏi. Steven rút ra bài học xương máu lần này, cuối cùng đành bất lực kết thúc chuyến săn. Đợi đến mùa săn năm sau, anh sẽ quay lại thử vận may với nai sừng tấm. Người đàn ông đã săn được một con nai, lấy ra phần thăn mềm nhất, cho vào chảo dầu chiên lên và tận hưởng một bữa ăn thịnh soạn. Người đàn ông ấy tên là Steven, một thợ săn toàn thời gian. Lần này anh đến miền trung bắc bang Montana, khu vực đứt gãy Missouri, một vùng núi hiểm trở và hẻo lánh, nơi sinh sống của nhiều loài động vật hoang dã, trong đó có hươu la. Trong chuyến săn lần này sẽ có 2 học viên tham gia. Công việc chính của họ là diễn viên. Để đảm bảo chuyến đi an toàn và hiệu quả, Steven đã mời thêm một thợ săn dày dạn kinh nghiệm. Sau vài câu chào hỏi ban đầu, họ nhanh chóng kiểm tra lại toàn bộ trang bị rồi chia nhau lên 2 chiếc thuyền nhỏ và xuất phát. Sự hoang vu chính là đặc trưng của nơi này, khung cảnh xung quanh trống trải đến lạnh người, dễ khiến con người nảy sinh cảm giác cô độc, chán chường. Nhưng trên bầu trời, một con đại bàng sải cánh luồng sinh khí ấy kéo họ trở lại với thực tại. Vào thế kỷ 19, nơi đây từng là chốn ẩn náu của bọn trộm ngựa. Không lâu sau, cả nhóm đã tới điểm cần đến. Họ cho thuyền cập bờ và bắt đầu dựng trại. Trang bị chỉ là những chiếc lều dã chiến đơn giản. Chẳng mất bao lâu, khu trại đã được thiết lập xong. Sau đó họ chia thành từng nhóm 2 người, tách ra hành động độc lập. Bước đầu tiên của săn bắn là trinh sát. Chỉ khi hiểu rõ đối thủ mới nắm được thế chủ động. Steven leo lên vị trí cao, cố gắng quan sát toàn cảnh từ trên xuống, nhưng đáng tiếc, anh không phát hiện được gì. Cùng lúc đó, nhóm còn lại có trải nghiệm hoàn toàn khác. Họ phát hiện một con nai, nó đang di chuyển rất nhanh dưới lòng sông cạn. Nhưng đáng tiếc, đó lại là một con nai cái. Dù vậy, 2 người không quá thất vọng, bởi gần đó lại xuất hiện thêm vài con nai khác. Họ chăm chú quan sát, cố gắng tìm ra một con nai đực trưởng thành, và cuối cùng, một con nai đực đã lộ diện. Nhưng Brian vẫn chưa bóp cò, bởi khoảng cách giữa hai bên còn quá xa. Hơn nữa con nai vẫn đang di chuyển. Anh không có đủ tự tin để hạ gục chỉ với một phát bắn. Vì yếu tố nhân đạo, 2 người quyết định từ bỏ cơ hội này. Lúc này trời đã xế chiều, họ buộc phải quay về trại trước. Còn ở phía bên kia, Steven thì kém may mắn. Cả buổi chiều anh không thấy bóng dáng con nai nào. Một khởi đầu thực sự tệ hại. Khi bình minh ngày thứ 2 vừa ló dạng, cả nhóm lại tiếp tục lên đường. Và hôm nay, vận may dường như mỉm cười với Steven. Anh nhanh chóng phát hiện 3 con nai, trong đó có tới 2 con là nai được trưởng thành. Nhưng hướng gió lúc này lại không thuận lợi. Nếu tiếp cận vội vàng, rất dễ khiến đàn nai cảnh giác. Vì vậy 2 người vừa di chuyển thật chậm, vừa kiên nhẫn chờ gió đổi hướng. Nhưng truy dấu nai giữa vùng hoang dã mênh mông chưa bao giờ là chuyện dễ dàng, và không ngoài dự đoán, họ lại để mất dấu mục tiêu. Ở hướng khác, nhóm của Brian sau một hồi tìm kiếm đã phát hiện vài con nai. Một con nai cái đang dẫn theo 2 con non. Nhưng nơi nào có nai cái, thường sẽ có nai được lảng vảng xung quanh. Vì thế 2 người khom lưng tiến lên, muốn áp sát thêm để quan sát kỹ hơn, và phán đoán đó hoàn toàn chính xác. Quả nhiên trong bụi cỏ phía trước có một con nai đực. Brian vừa định hành động thì cả đàn nai bỗng nhiên di chuyển gấp gáp và quyết định vượt sông bỏ chạy, khiến công sức của 2 người đổ sông đổ biển. Trong thời tiết lạnh buốt thế này, đàn nai vẫn liều mình lao xuống nước. Điều đó cho thấy chúng đã cảm nhận rõ mối nguy hiểm. Có lẽ chúng đã đánh hơi thấy mùi người. Một kết cục thật sự quá thất vọng. Cùng lúc đó, Steven và đồng đội vẫn kiên trì tìm dấu nai. Lúc này anh phát hiện những dấu móng nai in rõ trên nền bùn lầy, và dấu vết còn rất mới. Tinh thần cả hai lập tức được khích lệ. Họ bắt đầu ráo riết lần theo mục tiêu. Chẳng mấy chốc đã nhìn thấy 2 con nai. Một dãy núi phía trước vô tình che khuất tầm nhìn. Đây lại là điều kiện lý tưởng để áp sát con mồi. 2 người nhẹ nhàng leo lên theo sườn núi, tiếp cận đỉnh cao nhất, rồi thò đầu ra quan sát xuống bên dưới. Con nai đực đang ở ngay phía dưới chân núi. Steven dùng ba lô làm bệ tỉ súng, nhưng con nai dường như đã linh cảm thấy nguy hiểm. Nó bắt đầu chạy lút xúp, liên tục phát ra những tiếng kêu cảnh báo, vừa chạy vừa nhảy rích rắc liên tục, cố tình phá nhịp ngắm bắn của thợ săn. Rõ ràng đây là một con nai già dặn kinh nghiệm. Cuộc đối đầu đầu tiên giữa hai bên kết thúc bằng thất bại hoàn toàn của Steven, nhưng anh không hề bỏ cuộc. Steven men theo sườn núi hơn 100 mét và lại chạm trán con nai đó một lần nữa. Steven bắt đầu mô phỏng tiếng kêu của nai. Dưới màn mô phỏng âm thanh sống động như thật, con nai được chần chừ quay đầu lại nhìn vào bụi rậm. Mọi chuyện diễn ra chỉ trong tích tắc. Ngay khoảnh khắc đó, Joe quyết đoán bóp cò. Tiếng súng vang lên chát chúa, con nai được lập tức gục xuống. Steven không tiếc lời khen ngợi anh. Phải đến lúc này Joe mới thực sự hoàn hồn. Chính anh cũng không ngờ rằng mình thật sự có thể săn được con mồi. Cảm giác ấy vừa căng thẳng vừa phấn khích tột độ. 2 người tiến lên kiểm tra chiến lợi phẩm. Đó là một con nai sừng trần tuyệt đẹp, thân hình vạm vỡ, khỏe khoắn, khiến bất cứ thợ săn nào cũng phải mê hoặc. Cảm xúc ấy chỉ người từng trực tiếp trải qua mới hiểu được. Joe chân thành cảm ơn Steven vì đã mang đến cho anh một trải nghiệm thay đổi cả cuộc đời. Steven trao con dao lại cho Joe. Tự tay xử lý con mồi là nghi thức cao quý nhất của thợ săn. Joe thầm cầu mong linh hồn con nai có thể trở về với tự nhiên. Cuộc săn này sẽ là ký ức không thể nào quên trong đời anh. Săn bắn luôn là một thử thách. Trong suốt thời gian đó, Steven dẫn cả đội lang thang trong rừng sâu suốt 2 ngày liền, nhưng cuối cùng vẫn không tìm thấy nai sừng trần. Không cam tâm bỏ cuộc, Steven quyết định chuyển hướng chú ý.
sang một loài động vật khác trong khu vực. Đó là loài nai thường. Khi mọi người còn chưa xuất phát, những con lừa Mỹ đã kêu be be tỏ rõ sự bất mãn. Chúng cũng đã kiệt sức sau 2 ngày vất vả. Sau khi chuẩn bị đầy đủ, cả nhóm chính thức lên đường. Vừa lên núi đã nhanh chóng dựng trại. Sau đó hai quay phim theo chân Steven tiến sâu vào khu vực săn bắn để khảo sát tình hình thực địa. Vài năm trước Steven từng nhìn thấy nai xuất hiện ở một khu vực bị cháy rừng. Anh muốn quay lại đó để quan sát, bởi sau cháy rừng thường mọc lên thảm thực vật xanh tốt, đây thường là điểm kiếm ăn lý tưởng của nai. Sau một khoảng thời gian di chuyển, cả đội bắt đầu tiếp cận khu vực. Cuối cùng họ cũng đặt chân tới khu vực mục tiêu. Steven nhanh chóng đưa ống nhòm lên quan sát, trong tầm mắt lập tức xuất hiện một con nai. Đó là một con nai cái, và ngay gần đó còn có thêm một con khác. Quả nhiên nơi này đúng là mảnh đất màu mỡ. Nai hoang xuất hiện khắp nơi. Steven nhanh chóng khóa chặt một mục tiêu. Đó là một con nai đực vừa mới trưởng thành, thịt còn khá non và mềm. Một mục tiêu cực kỳ lý tưởng. Cả nhóm nhìn con nai mà nở nụ cười đầy phấn khích, dường như họ đã ngửi thấy mùi thịt nai thơm lừng. Từng người bắt đầu nôn nao không yên. Sau khi nghiên cứu kỹ bản đồ, cả nhóm men theo các sườn núi xung quanh để di chuyển. Họ cố gắng tránh hoàn toàn tầm quan sát của con nai, nhanh chóng áp sát mục tiêu. Trên đường đi, Steven nhặt được một chiếc sừng nai, một món quà bất ngờ từ rừng núi. Sừng nai có thể bán hoặc làm kỷ niệm. Anh cất nó gọn gàng vào ba lô, rồi tiếp tục tiến lên phía trước. Sau khi len qua mảng cây rậm rạp này, Steven lại giơ ống nhòm lên quan sát lần nữa. Nhưng con nai ban nãy đã biến mất không dấu vết. Không cam lòng chấp nhận thất bại, Steven quyết định áp sát thêm một đoạn nữa. Anh men theo một lòng suối khô cạn tiến lên chậm rãi. Khi vừa lên đến sườn núi, anh lại phát hiện ra một con nai. Steven nín thở quan sát kỹ. Đúng là con nai đực vừa nãy, và nó đang nằm gọn trong tầm bắn. Steven đặt ba lô làm điểm tựa, từ từ điều chỉnh tầm ngắm thật chính xác. Nhưng đúng lúc này sự cố xảy ra. Con nai đực nhập đàn với những con khác, khiến Steven không thể nổ súng. Anh không thể mạo hiểm bắn nhầm con khác, nhưng cơ hội nhanh chóng xuất hiện. Con nai đực bất ngờ đứng tách ra trên một tảng đá. Mục tiêu lúc này trở nên cực kỳ rõ ràng. Steven siết chặt cò súng. Ngay khi trúng đạn, con nai lao vọt đi, rồi nhanh chóng biến mất sau sườn núi. Steven lập tức đuổi theo. Chẳng bao lâu anh tìm thấy nó ở mặt sau của sườn núi. Con nai đã ngừng thở hoàn toàn. Steven kéo xác nó ra khu vực trống trải, không kìm được mà dừng lại chiêm ngưỡng một lúc. Nhưng lúc này trời đã dần tối hẳn. Việc xử lý con nai khiến cả nhóm có chút do dự. Sau khi bàn bạc nhanh, họ quyết định xử lý con nai ngay trong bóng tối. Đèn đội đầu được bật lên. Steven bắt đầu công việc của mình. Anh rạch bụng con nai, dùng dìu đập vỡ khung xương hông, rồi nhanh chóng lấy toàn bộ nội tạng ra. Tiếp đó lột bỏ lớp da ngoài và cắt bỏ tuyến mùi ở phần chân. Đây là nơi phát ra mùi hôi đặc trưng của nai, mùi nồng đến khó chịu. Steven liên tục rửa tay bằng máu và tuyết, nhưng dù rửa thế nào, anh vẫn cảm thấy mùi hôi bám chặt trên tay. Sau đó anh chia con nai thành 4 phần, đóng gói gọn gàng và mang đi toàn bộ. Di chuyển trong đêm là việc vô cùng khó khăn, nhất là khi còn phải mang theo tài nặng. Nhưng niềm vui chiến thắng tiếp thêm tinh thần. Họ vừa cười nói vừa trở về trại và bắt đầu chuẩn bị bữa tối. Steven lấy ra vài miếng than nai, dùng búa giã nhẹ cho mềm thịt để miếng thịt trở nên mềm hơn nữa, rồi thả vào chảo dầu đang sôi. Tiếng xèo xèo vang lên đầy mê hoặc. Với loại thịt tươi non thế này, cách nấu đơn giản nhất lại là cách giữ trọn hương vị nhất, khiến người ăn nhớ mãi không quên. Cả nhóm ăn uống thỏa thích và trải qua một đêm không thể nào quên. Khi trở về nhà, họ vừa kịp dịp lễ tạ ơn. Một bàn tiệc thịnh soạn được bày ra, trong đó thịt nai là món chính quan trọng nhất. Mọi người cười nói rôm rả, tận hưởng khoảnh khắc gia đình. Người đàn ông dẫm chân lên cánh chim gà rừng, tay nắm chặt hai chiếc đùi, kéo mạnh, dứt khoát và đầy sức lực. Chỉ trong chớp mắt con chim đã bị tách làm đôi. Người đàn ông đó tên là Steven, một thợ săn toàn thời gian, đồng thời cũng là một người sành ăn. Hôm nay anh đến vùng Tây Nam bang Montana, thuê 3 con lạc đà không bướu để vận chuyển đồ đạc. Lần này họ chuẩn bị tiến sâu vào rừng núi, tìm kiếm loài nai sừng trần bí ẩn, bởi nơi này cũng là lãnh địa của sư tử núi Bắc Mỹ. Để đảm bảo an toàn, lần này số người đi cùng đông hơn bình thường, và họ mang theo đủ loại vật tư cần thiết. Một chiếc xe van chạy dọc theo đường lớn, mãi đến chập tối mới rẽ vào con đường mòn trong rừng. Đêm nay họ sẽ ngủ lại trên xe. Sau bữa tối đơn giản, mọi người nhanh chóng chìm vào giấc ngủ. Một đêm yên ổn trôi qua. Sáng sớm hôm sau, họ vất vả chui ra khỏi túi ngủ, trước tiên bổ sung năng lượng, rồi bắt đầu sắp xếp lại hành lý. Mỗi ba lô nặng chừng hơn 10 kg, được treo cân đối hai bên lưng lạc đà không bướu. Chỉ khi giữ được thăng bằng, chúng mới không bị ngã trên đường núi. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, trời cũng vừa sáng hẳn. Cả đội trang bị đầy đủ, dắt theo đàn lạc đà không bướu và chính thức xuất phát. Đây là khu đất săn bắn công cộng. Điều đó đồng nghĩa với sự cạnh tranh khốc liệt, nhưng Steven rất rành rẽ khu vực này. Anh sẽ dẫn cả đội tránh tối đa việc chạm mặt thợ săn khác. Đoàn người tiến bước trên nền tuyết, phát ra những tiếng lạo xạo giòn tan. Âm thanh nghe thì khá dễ chịu, nhưng tuyết quá cứng, khiến bàn chân đau nhức rõ rệt. Vất vả nhất vẫn là các quay phim, vừa phải đeo ba lô nặng trĩu, vừa phải vác máy quay liên tục ghi hình. Sau khi đi bộ một quãng trên địa hình tương đối bằng phẳng, họ chuẩn bị bước vào chặng đường núi dốc đứng. Địa hình sắp tới sẽ trở nên cực kỳ hiểm trở. Mọi người cẩn thận kiểm tra lại và siết chặt các túi đồ trên lưng lạc đà. Sau khi xác nhận an toàn, họ chính thức bắt đầu leo núi. Việc leo dốc tiêu tốn rất nhiều thể lực, trong khi quay phim còn phải di chuyển liên tục.
để bắt được các góc máy khác nhau. Nếu không có thể lực vượt trội, thật khó mà trụ nổi công việc này. Sau rất nhiều nỗ lực, cuối cùng họ cũng vượt qua được sống núi và tiến vào một khu vực bằng phẳng hơn. Việc quan trọng nhất lúc này là dựng xong xuôi mọi việc, họ lập tức lên đường tìm kiếm con mồi. Chưa bao lâu sau, Steven phát hiện dấu móng nai in rõ trên nền tuyết, bên cạnh đó còn có cả dấu chân người. Điều này cho thấy ngoài họ ra, vẫn còn thợ săn khác đang bám theo đàn nai này. Nhưng mọi chuyện chưa dừng lại ở đó, ngay bên cạnh còn xuất hiện dấu chân của sư tử núi Bắc Mỹ. Tình hình trước mắt rõ ràng phức tạp hơn rất nhiều. Trong lúc Steven đang phân tích dấu vết, từ xa bất ngờ xuất hiện một con nai trơ sừng. Steven lập tức khuỵu xuống, đưa súng lên ngắm, nhưng đáng tiếc đó chỉ là một con nai chưa trưởng thành, mà nơi gần nó thường sẽ có cả đàn nai. Tuy nhiên con nai nhỏ này lại đang nhìn chằm chằm về phía họ không rời mắt, để tránh khiến cả đàn nai cảnh giác. Steven quyết định vòng sang bên hông tiếp cận. Sau một hồi di chuyển, anh leo lên được một điểm cao, muốn quan sát từ trên cao xuống, nhưng đáng tiếc là không thấy gì cả, trong khi mặt trời đã dần lặn. Bất đắc dĩ họ đành kết thúc cuộc săn trong ngày. Ngủ được vài tiếng ngắn ngủi, họ lại thức dậy lần nữa, tranh thủ lên đường trước lúc bình minh, tiến đến một điểm cao khác, bắt đầu chờ đợi nai xuất hiện. Không gian xung quanh yên tĩnh đến rợn người, ngồi bất động suốt vài giờ liền, nhưng vẫn không thấy bóng dáng con mồi. Steven dần cảm thấy nản lòng, bởi sự chờ đợi kiểu này bào mòn tinh thần khủng khiếp. Cuối cùng anh quyết định chủ động tìm kiếm, xem liệu có thể chạm trán đàn nai hay không, và lựa chọn này quả nhiên là đúng. Anh phát hiện một vệt dấu hoàn toàn mới. Rõ ràng có một con nai đã đi qua đây vào sáng sớm, theo hướng dấu vết để lại. Steven lập tức đuổi theo, nhưng sau khi đi bộ hàng dặm liền, anh vẫn không tìm thấy mục tiêu. Đành phải dừng lại một lần nữa, lấy ống nhòm ra, tiến hành tìm kiếm kỹ lưỡng như quét thảm. Lúc này Steven đã không còn chút khí thế ban đầu nữa rồi. Anh thật sự khó tin rằng giữa vùng hoang dã nguyên thủy này, số lượng nai trơ sừng lại ít đến như vậy. Liên tiếp 2 ngày không được nghỉ ngơi tử tế, khiến cả thể lực lẫn tinh thần của họ đều rơi vào trạng thái kiệt quệ. Một trong những quay phim cuối cùng cũng không chịu nổi, buột miệng đặt ra câu hỏi: chúng ta còn cần phải chờ đợi nữa không? Giờ thì thật sự đói quá rồi. Steven dù rất muốn tiếp tục cuộc săn, nhưng anh buộc phải đối mặt với thực tế và tôn trọng ý kiến của từng người trong đội. Xem ra hôm nay chỉ có thể ra về tay trắng. Mọi người lặng lẽ quay đầu trở lại.